Vòng 11 Nightwalk V-League 1 2023 chứng kiến màn long tranh hổ đấu giữa Đông Á Thanh Hóa và Công an Hà Nội. Trong khi khát khao chiến thắng của Hà Nội FC thêm một lần nữa bị thách thức bởi cái tên đã lâu không được hưởng trọn vẹn niềm vui, Thép Xanh Nam Định. Cùng với đó là 5 cuộc đối đầu đáng chú ý khác. Tất cả sẽ được trực tiếp và trọn vẹn trên FPT Play.